Xin chào tất cả quý anh chị. Porsche, một trong những thương hiệu mà trong lòng tất cả những người nào trẻ tuổi và cả đứng tuổi đều say đắm. Và kể cả Khanh cũng rất là thích những cái thương hiệu đến từ Porsche, những cái dòng xe đến từ Porsche, những con Cayenne, những con Panamera, 911, 718 vân vân. Nó có một cái gì đó rất là đặc trưng mà khi mà quý anh chị đi ngoài đường, có bao nhiêu anh nhìn trên chiếc Porsche của quý anh chị. Rồi, hôm nay Khanh nhận chiếc xe này để trang bị cho mình một bộ vỏ chống đinh. Bộ vỏ chống đinh của chiếc Porsche thì Khanh sẽ báo giá cho nhà mình tiêu biểu 1-2 thương hiệu. Còn quý anh chị nếu mà muốn chọn những cái thương hiệu của riêng mình, Khanh ví dụ như Michelin, Pirelli hoặc là Dunlop hoặc là Bridgestone vân vân, thì bên Khanh đều có. Thì bên Khanh sẽ báo giá lại cho nhà mình để nhà mình có thể cân nhắc và lựa chọn một cái thương hiệu vỏ phù hợp nha. Rồi Khanh xin phép đọc qua cái bộ vỏ chống đinh dành cho chiếc Porsche này. Hiện tại cái mâm của nó đang sử dụng là kích thước 255-55 R19. Thì đối với những chiếc xe Porsche, nếu quý anh chị mua mâm bên Khanh và muốn có nhu cầu nâng cấp mâm lên phiên mâm kích thước lớn hơn, thì bên Khanh hoàn toàn có thể đáp ứng luôn cho nhà mình. Và bên Khanh sẽ làm trên giấy tờ đăng kiểm phù hợp để quý anh chị có thể vận hành một cách tốt nhất mà không ảnh hưởng đến trong quá trình làm bảo hiểm vật chất, cũng giống như là chúng ta đi ngoài đường không bị liên quan đến vấn đề luật giao thông với các anh cảnh sát giao thông nha. Rồi, hiện tại Khanh xin phép đọc sơ qua 2 thương hiệu vỏ xe thường một số anh chị hay lựa chọn, đó là Pirelli, Pirelli Scorpion 7.250.000 một vỏ, và 4 vỏ của chúng ta là 29 triệu. Nếu quý anh chị chọn một cái thương hiệu nó mềm hơn, bình dân hơn là thương hiệu Milestar. Thì Milestar là một trong những thương hiệu được sản xuất tại nhà máy Kasumina và được xuất Mỹ. Thì hiện tại giá của nó là 16 triệu đồng cho 4 vỏ. Giá cực kỳ mềm, tức là một cái vỏ như vậy là 4 triệu đồng thôi. Rồi, đây là những cái thương hiệu vỏ tiêu biểu mà quý anh chị có thể lựa chọn. Và giá của nó là giá thời điểm tháng 6 2024, đã bao gồm chống đinh rồi. Ở bên Khanh không có vỏ thường, quý anh chị mua vỏ phủ chống đinh sẵn thì có thể liên hệ với bên Khanh. Và lớp phủ chống đinh này thì bên Khanh phải gia công trên máy ly tâm. Và máy ly tâm của bên Khanh là máy tự động, nó sẽ cân bằng mép trái và mép phải của vỏ xe đều nhau, 4 bánh ra cân nặng bằng nhau. Và máy của bên Khanh sẽ gia cố được cái phần mép vỏ, tức là cái phần gần thành vỏ nó dày hơn để cho chúng ta những chuyến đi tại Việt Nam an toàn hơn. Và lớp phủ chống đinh này để gia công được thì phải phun ở nhiệt độ 150 độ trở lên thì lớp cao su nó mới lỏng ra và nó mới bám dính vào phía trong lòng vỏ. Và quy trình của bên Khanh là phải làm sạch lòng vỏ nè trên máy chuyên dụng, sau đó là đưa vào máy và phủ mép trái và mép phải cho quý anh chị. Sau khi làm xong thì bên Khanh sẽ vào mâm và cân lại, bấm chì lại để cho chúng ta có một cái vận hành an toàn tuyệt đối. Và mỗi cái vỏ xe của những chiếc xe ô tô được thiết kế để sử dụng rất là nhiều kích thước mâm. Thì mỗi kích thước mâm như vậy nó sẽ có một cân nặng, một cái độ chịu đựng cũng khác nhau, đúng không ạ? Và nhà sản xuất họ đã thiết kế rồi. Cũng giống như là khi mà chúng ta lên những cái size vỏ theo mùa đông, cẩu xích vào nữa, thì cái việc mà lệch 2-3 kg trên một cái bánh xe, trên một trục bánh xe thì hoàn toàn bình thường và đảm bảo yếu tố vận hành trong quá trình chúng ta sử dụng, không bị những cái suy nghĩ là hư bạc đạn, giảm độ bền của trục gì đó. Đây là những cái kiến thức mà rất là cơ bản mà quý anh chị phải hiểu để chúng ta sử dụng một cái vỏ xe phù hợp. Và vỏ xe chống đinh thì quý anh chị có thể coi trên màn hình. Đây là một trong những cái loại vỏ đã có từ rất là lâu rồi, và những nhà thương hiệu lớn giống như Hàn Quốc, Michelin, Pirelli họ cũng đã làm sẵn nhưng không về Việt Nam bởi vì giá thành nó cao. Những cái vỏ mà chống đinh sẵn của họ khi mà về Việt Nam thì chỉ có đi theo xe thôi, còn mua lại thì chúng ta sẽ không có, bởi vì giá thành nó luôn luôn trên 10 triệu một cái vỏ. Thì Khanh gia cố lại trên những cái vỏ bình thường, lớp chống đinh giống như họ, giá thành rẻ hơn rất nhiều. Rồi, và lớp chống đinh này khác hoàn toàn với ngày xưa chúng ta sử dụng một chai keo lỏng chúng ta đổ vào, hư hại lòng mâm, hư lớp xe của chúng ta.
Đó. Lớp cao su dẻo thì không bị, nó nằm cố định một chỗ, không biến dạng, không chai cứng, không chảy xệ. Chúng ta có đậu lâu nó cũng không bị xệ xuống giống như trong suy nghĩ của chúng ta tưởng tượng ra. Đó, đây là ưu điểm lớn nhất. Và khi có đinh đâm vô, chúng ta không bị mất hơi liền và rút ra không cần vá. Đây là ưu điểm lớn nhất của lớp phủ chống đinh. Và khi chúng ta bị những cái đinh quá to trên 6 ly mà đâm vào vỏ xe thì chúng ta cũng không bị mất hơi đột ngột, không bị mất lái. Đây là ưu điểm lớn nhất của công nghệ phủ chống đinh bằng cao su dẻo, để cho chúng ta có một chuyến đi an toàn trên mọi cung đường tại Việt Nam. Nếu quý anh chị đang thắc mắc về những công nghệ chống đinh và muốn báo giá cụ thể, có thể liên hệ với bên Khanh. Bên Khanh cũng có chương trình là bán những cái vỏ chống đinh về các đơn vị ở tỉnh. Chúng ta mua số lượng, hoặc là quý anh chị muốn mua máy, mua nguyên liệu, bên Khanh vẫn có chương trình bán máy, bán nguyên liệu dành cho các anh chị quan tâm, các anh chị cửa hàng quan tâm. Cảm ơn rất là nhiều. Mọi chi tiết có thể liên hệ trực tiếp để bên Khanh sẽ giải đáp thêm nha. Bye bye.